Hôm nay mình nhận được một con Oppo A9 2020 lỗi tăng luôn các bạn. Thế nên con này phải thay màn. Giờ mình tháo ra thay màn cho các bạn. Rồi mình sẽ tiến hành thay cái màn này nhé. Mời bạn cùng theo dõi nhé.
Ok rồi các bạn nhé. Ok. Cảm ứng ok hết, đầy đủ nhé, hiển thị đầy đủ ok hết. Ok. Giờ mình kết thúc video tại đây nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ video của mình nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở video sau nhé. Chào các bạn nhé.